Xin mến chào cô chú anh chị và các bạn. À, Không biết là anh chị chuẩn bị Tết chưa à? Phát Huy thì hôm nay cũng dọn nhà dọn cửa rồi, cũng cũng có chút ít thay đổi cho ngày Tết nó có không khí các anh chị. Không biết còn anh chị thì như thế nào? Phát Huy là thời 8X anh chị, thời 8X. Phải nói rằng là cái thời của Phát Huy họ không có cái Tết nó giống như bây giờ đâu. Mình thấy bây giờ Tết thì nó đầy đủ hơn, rồi nó nói chung là cái gì cũng nhanh gọn nhẹ các anh chị. À, nhưng mà thật sự nó thiếu cái ý nghĩa lắm, nó thiếu ý nghĩa vô cùng. Tại vì mình thấy rằng là các anh chị nè, mình thấy á, cái Tết mà ở hồi xưa cũng là thời mình á, mình nhớ Tết thời xưa của thời mình á các anh chị, là những cái ngày như thế này nè, là cái trong người nó xôn xao lắm, nó xôn xao lắm thì rồi nào là thời này mình nhớ là vẫn còn nhỏ, cái thời mà cái cỡ tuổi mình khoảng 10 tuổi các anh chị, mình nhớ cực kỳ luôn. Tự nhiên cái mình nhớ cái thời điểm mình làm bánh in các anh chị. Rồi chào Châu Lâm nhé. Thời mình làm bánh in đó các anh chị, trời ơi, không biết các anh chị còn nhớ hay không, cho mình nhớ cái thời thời đó lắm. Ngày này là đi làm bột bánh thuẫn nè, ở miền Trung gọi là bánh thuẫn, ở trong này là gọi như giống dạng bánh bông lan các anh chị. Hồi đã Tết là đổ nguyên cái ổ bánh bông lan bự này đó, xong rồi để đó, đổ ra nhiều ổ, ví dụ như ngày Tết mùng 1 ra là để nó có cái khay riêng luôn, có nghĩa là trên cái bàn mà để mà đãi tiếp khách á, là nó có một mâm á, là có một cái là khay mứt quả, xong rồi một cái là khay là một cái bánh khay gọi là bánh bông lan. Bây giờ mình gọi là bánh bông lan á, chứ đó cũng vậy. Thì nó có bánh thuẫn là cái nhỏ nhỏ cũng làm bằng bột đó, và cái bánh kia là bánh bông lan. Thì hoặc là cái bánh in, thì mình vẫn nhớ mãi cái khâu mà đổ bánh đó các anh chị, cái khâu làm bánh bông lan thì rất là dễ dễ làm. Ví dụ như bao nhiêu trứng nè, bao nhiêu đường nè, đó, rồi bột nè, đó, chỉ cần nhiêu đó thôi. Đánh xong là bao nhiêu trứng vịt như các anh chị, trứng vịt làm hột vịt, rồi làm hột gà nữa, chứ không phải là chỉ có trứng bình thường mình làm hột gà đâu. Mình nhớ gì của mình hồi đó đó, là cái tới mùa này là gọi là đánh có cái là không ai có hết á, cho nên cái máy giờ mình làm cái máy đánh bánh kem rồi đồ các anh chị. Từ thời đó vì mình làm cái máy rất là lớn, hồi đó độ được rồi, cho nên là làm cái máy gọi là máy đánh bột bánh thuẫn, hay là đánh bột bánh bông lan đó, là có một cái đồ khay như vậy đó, xong rồi cái đập trứng vịt bao nhiêu trứng, xong đầu bắt đầu tiên đánh cho nó trứng nó hòa quyện với nhau, xong rồi là trồng trắng trồng đỏ đánh chung chung nha, xong rồi mới đầu bỏ đường đánh chừng nào cho nó lên men á, mình thấy nó lên bọt rồi đó, bắt đầu mình mới bỏ bột vô, bỏ bột vô các anh chị. Đó, xong rồi đánh qua một cái chừng nào nó xếp nó cô quạch cái màu vàng cái bột đó, mình diễn tả hay sao ta. Có một cái điều mình rất là thích thú, đó là mình luôn luôn chờ mình vét cái thùng, khi mà cái bột nó ra nó xếp như mà cái bột mà trẻ em ăn á, vậy là thành công. Là đầu tiên đó là mình sẽ ăn cái bột đó, hai là không thường múc tráng cái thùng đó, xong mình múc cái thùng đó, xong mình chế nước sôi mình uống, quậy uống, rất là ngon các anh chị. Nhưng mà sau khi đổ bánh thì không bao giờ ăn á. Không ăn, lạ khi không biết tại sao sau khi đổ bánh lại không ăn được. Thì mình còn nhớ rồi, hồi đó cái khuôn á, có cái khuôn bánh thuẫn, không biết anh chị có thấy cái khuôn đó chưa? Chắc bác Khuê là thấy cái khuôn đó rồi đó.
cái khuôn đó bằng đồng, có người làm bằng gang nhưng mà thường thường là bằng đồng các anh chị. Thôi dầu phụng lên thơm lắm, không phải như bây giờ mình giờ tìm một cái bánh ăn cũng hơi bị khó, mà nó cũng nó rất là không có ngon. Có cái khuôn rồi cái dầu là phải dầu phụng nha các anh chị. Dầu làm từ hạt đậu phộng á, chứ không phải dầu dừa, hạt từ đậu phộng. Thoa lên một lớp xong rồi cái đổ lên, xong đẩy khuôn nó lại, rồi đổ thử, đổ thử nha các anh chị. Đổ thử, nếu bánh nó bung nó nở, nó cháy ở dưới nhưng mà nó cứng ở dưới, nhưng mà ở trên nở nó bung ra vậy nè, thì gọi là đổ là đánh bột tới rồi. Còn mà nếu mà bánh mà đổ mà nó chai cái mặt cái lịt như cái nó bung ra xì nè, gọi là bánh bum á, thì cái bánh đó nó không còn có ý nghĩa gì hết. Thì cái bánh đó phải coi là cái bột đánh, hay là phải tăng lượng bột lên cho nó nở. Độ bánh gọi là bánh bông lan, bánh thuận. Còn bánh in thì sao? Bánh in thì nhà mình làm thời đó dễ lắm các anh chị. Thấy cái nấu nếp, cứ nấu rồi đem phơi. Muốn ăn được bánh in thì phải phơi bột nếp các anh chị. Ở sau này thì gọi là bột đùng, thì bột một cái bốt gì cái nó phun như này các anh chị, người ta gọi bột đùng đó. Thì nó có cái đường gọi đường làm bánh in, cái đường đó nó dẻo kéo nó mịn, mà nó không có phải như đường trắng các anh chị. Nó mịn lắm, nó mịn giống như một đền. Cái đường mà nó keo nó sên lại vậy đó, nó gần khô rồi vậy đó, nó mịn lắm đó. Thì cái đường đó với cái bột mà hồi đó mình làm không có phải bán bột như bây giờ có sẵn đâu, hồi đó phải tự làm hết. Mình còn nhớ mãi là lấy cái bột nếp ra, xong rồi lấy cái nếp với các anh chị nấu cơm, nấu sôi rồi nấu cơm xong rồi đem rải ra, đem phơi đánh cho nó khô, đem cho nó khô ra rồi mới đi xay các anh chị, xay nó thành bột, rang cho giống như dạng cơm cháy vậy đó. Chừng nào mình giống như cơm cháy vậy, nó khô cứng như cơm cháy vậy đó, xong rồi bắt đầu mình đi rang sơ một cái, đừng để rang nhiều, rang sơ thôi, để cho nó có nhiệt và nó xanh cái mặt nếp lại rồi đi xay. Thì lúc đó bánh in nó mới màu trắng, còn không là bánh in nó sẽ là màu trắng ngà. Xong rồi là mình đi xay thành bột, về là trộn bánh in đó. Mình khó nhất là cái khâu mà nhồi bột đó. Cái khâu nhồi bột đó mình nhớ mãi luôn các anh chị. Cái khâu đổ đá bánh thì dễ, còn ở ngoài mình có làm cái nhân thì nó có nhân đậu thì dễ rồi, nhưng mà làm nhân thịt thì không biết anh chị làm sao, chứ ở ngoài mình làm mỡ mà loại mỡ khối các anh chị, mỡ dày mỡ khối rồi sẽ xách ra là hạt lựu thế này xong đem trần nó qua, đem luộc cho nó chín lên, thấy cái miếng mỡ mà nó trong rồi đó, là bắt đầu mới vớt ra, mới luộc xong rồi phơi ráo xong rồi, lúc đó bắt đầu mới trộn với đường. Lạ cực kỳ luôn các anh chị. Không biết có kỳ ăn cái bánh nhân đó chưa, chứ mình ăn bánh nhân đó mình thèm lắm. Mình rất thích bánh nhân đó, thế là cục thịt mỡ đó xắt ra đường này nè, xong rồi xắt thành hạt lựu các anh chị, luộc cho nó trần cho nó trong cái hột mỡ đi là đã ăn được rồi. Bắt đầu là mình mới lấy mè giã vô nha, đường nha, rồi muối nha, trộn cho nó đều, xong là thế là gọi là nhân mặn. Còn nhân ngọt thì dễ rồi, ta đậu các anh chị cứ xay nhuyễn ra, luộc chín cho nó xay nhuyễn ra rồi quết nó keo lại miếng là thành đậu rồi, đó là nhân ngọt rồi đó. Rồi là có bánh xong rồi chào Tâm Lê Thanh nha, có bánh xong rồi, có bột xong rồi, bột đã gọi là bột trộn với bánh in rồi thì nó sẽ ra một cái khối nó mềm lắm các anh chị. Ai biết trộn là nó ra, nó bong nó bong tơ cái bột. Còn không biết trộn là nó ra cục như này, là giờ bánh in là ăn mệt mỏi luôn là không biết là giờ bánh in là ăn không chừng đỡ một tuần sau là bánh in nó có ném có thể là vỡ đầu phải giỡn đâu. Bánh in nó cứng đến mức đó, nếu các anh chị trộn không đều, bột nó đóng thành khối, thế là mình là nó sẽ dẫn đến là nó cứng bánh in lắm. Bột nó khô lại thôi vui lắm. Đó một nghệ thuật
một năm nào á, mà gọi là năm năm đó trúng trúng bánh á, là cái năm đó người ta nói là làm ăn phát đạt á, thì năm đó là bánh in nó phải mềm, ăn vô là không bị phun bột ra. Không biết các anh chị gặp cái trường hợp mà đang ăn á, đang nói chuyện cỡ sặc á, ăn bánh in ngày Tết á, xong có chuyện cười một phát, một cái người mà lãnh đủ hậu quả là cái người đối chủ nhà đó. Thường thường người Tết mời bánh in thì ăn được cỡ chuyện cái cười vui, cái phun một phát một bột nó bay ra y xì tung té y xì các anh chị. Đó là do cái người làm bánh in đó họ trộn không tới bột, có nghĩa là giữa đường với bột nó không có gọi là không có đều với nhau. Họ vắt cái tay không đều, họ xây cái tay bột này không đều, cho nên là cái lượng bột có thể là khi mình đổ bánh á, mình nhồi cái bánh nó, bột nó nằm ở trong, rồi cái bột mà dính bánh in nó nằm ở ngoài, dính đường bên ngoài, khi mà cắn ra nó vỡ ra, nó phun bột ra. Nhiều trường hợp có những người ăn bánh in nghẹn luôn các anh chị. Không biết các anh chị có còn ở cảm giác đó không, chứ còn Phát Huy nhớ mãi cảm giác đó các anh chị, nhớ mãi luôn cái cảm giác mà ăn bánh in mà gia chủ bị nguyên cái bột bánh in, gọi là em đó là gọi là hạn tới rồi đó. à, không không biết các anh chị có thấy cái bây giờ còn nhớ hình ảnh hay không, chứ Phát Huy thì rất là nhớ tới mỗi lần Tết nhớ đến cái đó lắm. Nhưng bây giờ cái sự thay đổi của công nghệ rồi, thay đổi nhanh quá, khiến tự nhiên cái Tết nó không còn là cái Tết thật sự nữa, nó không còn mang cái tính ý nghĩa về mặt văn hóa của một cái nét văn hóa đặc thù của một dân tộc, mà nó trở thành một cái vội vã. Bây giờ mình thấy ra ngoài đường, nhất là ở trong Sài Gòn này các anh chị, là ra ngoài đường là giờ bánh tanh, rồi đi đến các cái điểm bến bến bãi xe tàu sân bay đồ, nó đông cứng, nó đông nghẹt luôn các anh chị. lớp thì người lớp thì đón người thân ở nước ngoài về, lớp thì đưa người thân ở những vùng tỉnh về quê ăn Tết. Trời ơi nó đông, ra ngồi bến xe trời ơi có người nằm xếp lớp, ra ga tàu cũng vậy các anh chị, rồi lên ra sân bay cũng vậy. Ở đây mình ra đó, mình đi lấy hàng đó các anh chị, trời mình ra thấy thảm luôn á. Mình ra mình thấy là sao mà tội quá. Mỗi lần Tết chúng xì như là mỗi lần hành xác vậy, ra nằm lá liệt như con cá mồ. Mà đỡ được đi có nhiều người á, không có đâu có tiền đâu, phải đi, ví dụ đi ra Bắc thì hôm nay nè, ví dụ như hôm nay 28 rồi, và đi ra Bắc á, là bảo đảm là sáng 1 mới tới, chiều mà đi ra Bắc là sáng 1 mới tới các anh chị đó. Hay là tối đêm 30 mới về được tới nhà, mà đi 2 ngày đến vậy, 2 ngày mà trên xe như vậy. Mà mùa Tết ví dụ như nó nhiều người á, nhét, xong có nhiều người đi xong xỉu luôn, hay là có nhiều người đi xong là xuống xe là nằm luôn đó luôn, ói mửa tại chỗ luôn anh chị đó, rất là tội. Nhưng mà cũng vì cái Tết, cái nét đặc trưng của cái văn hóa Tết. Nhưng mà bây giờ về á, thì về, nếu mà về tới ngày 28 rồi thì làm gì được nữa. Giờ 30 mà về, ví dụ bây giờ ai đi ra Lạng Sơn chẳng hạn vậy, giờ đi ra Hà Nội trước rồi mới tới, bắt xe 8 tiếng đi lên Lạng Sơn nữa, trời ơi thôi chứ nó vất vả vô cùng. Nhưng mà công nhân mà, một năm mới được về một lần, giống như là những ngày này là những ngày phải nói là làng quê rộn rã đó. Cho nên là bây giờ mà không về không được, nó là bà con nó ra nó vô đó. Mà về thì nó vất vả như vậy, rồi đâu đón được Tết vui đâu đó. Rồi cái Tết công nghệ này, nó còn gì nè các anh chị, người ta chúc nhau chúc Tết không còn, dường như chỉ có ngày 1, 2, ngày 3. Có khi thấy ngày 1, có người thì đi chùa cầu an, có người thì đi lễ cầu an, xong về nhà anh em ăn cơm xong rồi đi đến những người thân thôi, chúc Tết xong. Không thì thôi đi lên nghĩa địa, đi lên nghĩa trang anh chị, ăn Tết với ông bà trên đó, lạ. Rồi là ngày 1 xong rồi đó, còn không đi đâu hết. Rồi ngày mùng 2, rồi ngày mùng 3 thì dường như là cái việc mà đi di chuyển đến những người khác á, nó không còn là
đến nhà người khác để mà thăm chúc Tết nó không còn nữa. Hồi kia mình vẫn nhớ mãi luôn các anh chị. Cái thời của tụi mình thời đó đó là ngày mùng 1 là đi gần như hết dành cho người thân cận nhất, đi bộ các anh chị. Mặc dù thời đó có xe rồi nhưng mà vẫn đi bộ, đi từ người này đi tới người kia, đi kết đàn luôn, đi liên tục. Đi mà có ngày đó đi có thể gần hơn chục cây số. Đi bộ đó gần hơn chục cây số chỉ để là đến nhau, thăm nhau chúc Tết rồi mừng tuổi nhau. Còn bây giờ thì ngày mùng 1 là ngày mà mình nhận tin nhắn rất là nhiều các anh chị, nhận nhiều lắm, nhiều câu chúc mà soạn ra sẵn luôn, thú vị. Nhưng mà thật sự nó không còn cái nét mà đến để mà đến những ngày gì câu dưa gì dưa muối gì dưa hành câu đố đỏ gì đó, nó không còn ý nghĩa nữa các anh chị. Mình thấy hoảng sợ lắm. Rồi chào Hùng Ramaha đó, mình thấy nó dường như nếu như ai ở thành phố nè thì cái cảm giác mà Tết nó gần giống như các anh chị Việt kiều. Như Việt kiều không khác gì, không về quê được nhưng mà cái cảm giác Tết nó cũng y xì các anh chị. Nó vắng lắm, 1/2 Tết đi ra gì vườn hoa chụp hình chấm hết. Đó, cái mối quan hệ nó không còn nữa. Tết mà đến nha anh em đồ ăn uống nhau nhộn nhạt rồi. Đúng, Thành Tâm nói chúc Tết công nghệ chính xác. Vậy cho nên là cái hình ảnh mà Tết của những năm về cách đây 20 mấy năm về trước anh chị, nó vẫn ùa về mình trong những ngày hôm nay. Khi đó mình dọn dẹp nhà cửa thấy nó vui vẻ lắm. Nhưng mà nghĩ tới cái Tết công nghệ thì đúng là thiệt, nó mất đi cái tuổi thơ của, thật sự là nó mất đi cái hình ảnh đẹp của anh chị, không còn thấy vui nữa. Không biết các anh chị có nhớ cái thời mà tuổi thơ của anh chị đó, cái thời mà tuổi trẻ đó, thì khi mà nghĩ tới chuyện Tết là nó vui, đúng là vui như Tết. Còn bây giờ á, nghe tới Tết là sợ chị. Sợ, gọi là sợ tới Tết luôn á. Sợ tới già, sợ tới Tết chứ không có là vui như Tết nữa. Thì trăm thứ chuyện hết, phải gọi là ân nghĩa, phải chẳng, phải chăng, đúng không? Đầy đủ hết. Đó mới là cái mà sự lo lắng. Phát Huy thấy Tết của thời công nghệ không có gì vui hết nữa. Câu chúc cũng là câu chúc của đẹp. Dù một người chúc thì bắt đầu là cả làng cả họ chúc theo. Cho nên đôi lúc mình thấy tới 10 người gửi lên câu chúc ê xì, không khác gì nhau hết luôn. Đó. Rồi không có cơ hội để đến bạn bè thăm chơi. Còn cái Tết càng theo mình thì càng mà ở càng xa, càng vùng sâu, càng ở vùng phía ngoài thì cái Tết vẫn còn cái không khí Tết. Chứ còn ở trong Nam là coi như là xong rồi các anh chị. Không khí Tết nó vắng lắm, nó tủi lắm, nó buồn như là Việt kiều ở Mỹ, như cái Việt kiều Mỹ mà mà đón Tết ở xa quê á, không có cái cảm giác vậy anh chị. Thời công nghệ nó như vậy. Không biết các anh chị còn nhớ hay không, cho mình hình ảnh mà làm bánh in, bánh thuẫn, rồi làm kẹo mứt, rồi làm bánh, rồi có bánh tét có bánh tét ở miền Nam, có bánh tét ở miền Bắc thì có bánh chưng đó, rồi làm thịt đông, rồi đó, những cái món ăn mà tự nhiên bây giờ ngày thường cũng ăn á, cho nên là tự nhiên thấy tới khi Tết nó nấu ăn không có đã nữa các anh chị. Đó. Thì thôi, thì nhân những cơ hội như thế này lên chia sẻ đến các anh chị, thử các anh chị, không biết các anh chị có nghĩ gì về cái Tết thời công nghệ nó như thế nào không chứ. Có khi Tết thấy thời công nghệ không có còn gì vui hết. Con của mình cũng không có cái gì mà gọi là có cái in dấu in dấu cái dấu ấn sâu đậm á. Các cháu chỉ nghĩ Tết, nghĩ Tết thì nghĩ Tết thôi, chứ còn cũng không biết là nghĩ Tết là vì sao, nó vui như thế nào. Nghĩ Tết thì mình cần sẽ làm gì. Hồi nhỏ là mỗi lần nghĩ Tết là rất mong nghĩ Tết đó các anh chị. Nghĩ Tết để mình được làm nè, được cùng mọi người làm bức bánh này, rồi tham gia rồi nấu bánh Tết, rồi đốt củi vào cuối năm, trời ơi nấu phải kéo ra, rồi thức khuya rồi ngồi tụi 5 tụi 7 lại đánh bài để canh bánh tét, rồi canh nồi bánh chưng, vui gì đâu.
Còn bây giờ không có, đó buồn quá. Các cháu dường như là không còn cái cảm giác đó nữa các anh chị. Bây giờ mình thấy bây giờ là có cái khuynh hướng là Tết là đi du lịch. À, Tết là đi du lịch, không còn cái nét văn hóa nữa. Tết mình thấy là hình như những gia đình hiện đại á, cái thời đó là bắt đầu đặt bút vé đi du lịch ở các quốc gia khác và xem đón Tết ở những nơi đó. Thì không biết là nơi đó có Tết hay không. Mình thấy nó cũng hơi hơi tiếc. Nếu mà cái nét văn hóa này mà không thay đổi, cái văn hóa này bị thay đổi thì chắc chắn là một Tết, nói như bạn Tâm Lê Thanh là Tết thời công nghệ nó sẽ làm xóa mờ đi cái Tết truyền thống. Mà Tết truyền thống nó có cái nét rất là hay các anh chị, là cái Tết gắn kết với gia đình, với người thân. Còn Tết thời công nghệ thì gắn kết gia đình người thân qua cái thiết bị không thôi, và khiến con người trở thành lâu ngày càng trở thành lạnh nhạt lắm các anh chị. Thật sự nó lạnh nhạt lắm. Ít không còn mà sôi động như hồi ấm cúng. Đúng rồi, từ sum họp ấm cúng như từ trước. Thôi thế vậy. Không biết các anh chị có cảm giác gì không, chứ Huy thấy là vậy. Cái thời mà 8x 9x á, 8x 9x là hầu như là bắt đầu cảm giác là mất đi rồi. Chứ 7x là đã thấy là rồi đó các anh chị. 7x là bây giờ là 40-50 tuổi rồi, thì thấy nó mất hẳn luôn rồi đó. Chỉ có cái thời 2000, những các em mà 2K đó, thì cái độ tuổi nó lại bị thế giới công nghệ ác rồi. Cũng buồn. Thì thôi lên chia sẻ đến các anh chị để một chút hồi ức, ký ức về cái Tết của những năm về trước. Thế nào là tạo ra một cái bánh in. Em nghĩ chắc có những anh chị bây giờ cũng có thể chưa biết làm bánh in đâu. Chứ còn đối với em là bánh in là làm tốt từ khâu A, từ đầu A, từ cái khâu tạo ra bột, rồi khâu ấy đường, sên đường, rồi nhồi bột, rồi làm nhân, rồi đổ khuôn rồi. Hồi đó có mấy cái khuôn bánh in, giờ không thấy nữa. Có khuôn cây này các anh chị. Tất cả các loại khuôn thì trong đó có cái khuôn cây là khó đổ nhất, khó dệt nhất. Bởi vì cái khuôn cây nó không có cái lực nhấn xuống, mà nó đổ ra một lúc là 5-6 cái bánh in như này. Thế là mọi người phải đổ bột lên, rồi xong rồi quả nhân, xong cái tráng một cái đè, lấy cái gì, lấy cái vá, cái giá các chị, nhấn xuống, xong đổ lớp bột nó nhấn xuống. Mà nhấn chặt quá thì gõ nó rớt, nó không rớt ra. Mà cậy thì nó bị hư bánh. Mà gõ mà rên cái bánh thì cái riêng cái bánh thì cái bánh nó vỡ vỡ. Đó, đổ ra xong rồi có cái bánh in dày nè. Hồi đó cái thời bánh in đó nó có dày nè các anh chị. Mình thấy độ cao nó không phải là 3-4 phân, bề ngang cũng tắc. Mà Tết mà đến nhà người ta, mà cái bánh đó là đặc biệt cái là mình đổ ra xong á là phải gói giấy màu lại. Gói giấy màu, hồi đó lấy giấy thủ công á, gói lại. Quý lắm anh chị. Nhưng mà Tết mà ai mà được nhận cái bánh in đó ăn là xong, có nói là đi chúc Tết mà người ta mời bánh in đó ăn xong là no luôn. Không, coi như là lượng đường trong máu là lên cao luôn á anh chị. Nó tội là vậy đó. Nhưng mà vẫn tiếc, thật sự vẫn tiếc. Rất là mong có những cái Tết. Thì hy vọng là Tết này mình sẽ có những cái những cái kỷ niệm, chẳng hạn như là mình sẽ nấu lại bánh tét nè, gói bánh tét nè, rồi nấu nè, để đón giao thừa. Đón giao thừa mình nấu bánh tét hay lắm các anh chị, hay cực luôn. Nó cực hay. Rồi, cảm ơn các anh chị đã theo dõi cái buổi chia sẻ của Pháp Huy, nói về cái Tết công nghệ nó sẽ còn vui hay không. Nếu các anh chị cùng cái cảm xúc với Pháp Huy thì các anh chị có thể cho Pháp Huy cái comment ở trên này, nói về cảm xúc của mình. Chẳng hạn là các anh chị thấy như thế nào về cái Tết bây giờ và Tết truyền thống, các anh chị, để chúng ta cảm thấy là chúng ta cần nên khôi phục lại, hay là cần nên thay đổi đó để cho nó tốt hơn hay không. Rồi, cảm ơn các anh chị và hẹn gặp lại các anh chị trong buổi chia sẻ tiếp theo. Xin chào.